got me wondering if the rush is worth the waiting. As I'm counting every hour that it's taken, do you wanna heal me just so you can break me? Maybe I don't even wanna know. You came into my life like a boomerang. Cut me just enough to feel the edges. Rồi, hôm nay là ngày vui của hai cháu. Chú chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc đến suốt cuộc đời. Hôm nay là ngày cưới của em trai ấy, thì chúc hai em là trăm năm hạnh phúc. Tụi em học chung lớp 9 với nhau. Sau một thời gian mỗi đứa mỗi nơi em đi vô Sài Gòn, chồng em thì học ở dưới Bình Dương. Tới một ngày thì có một bạn ở trong lớp 9 với tụi em á, hẹn đi trà sữa thì vô tình tụi em gặp lại nhau. Từ đấy tụi em quen nhau. Đến từ thời điểm đó tới bây giờ là được hơn 4 năm. Hôm nay ngày vui của bạn Hà và bạn Phượng. Chúc mừng hai bạn trăm năm hạnh phúc. Chúc hai bạn sớm sinh quý tử nha. Chồng em là anh là một người tỉ mỉ, anh cẩn thận, anh lo cho em từng chút một. Ví dụ như đi chơi, mặc đồ này kia, anh chuẩn bị quần áo, giày dép, anh lau giày, cột váy. Nói chung là anh cẩn thận, anh chăm chút em cảm thấy là em được nâng niu ấy mà. Điều đấy từ trước đến giờ em chưa có được. Anh làm cho em những cái điều đấy chỉ cần nhỏ thôi, nhưng mà em cảm thấy là em được tôn trọng. Chút gì đó hơi ngang bướng, cũng khá là quyết đoán và cũng có chút gì đó rất là đáng yêu. Cô ấy rất là quan tâm để ý đến từng chút của mình. Ơi mẹ, chúc hai con trăm năm hạnh phúc, lúc nào cũng thương yêu nhau đến cuối đời. Calling your number when I need someone. Give me the game comfort. Make sure that I come first. Fireball summer. It was a fireball summer. And he said, don't you forget. Cho hai tụi con để hai tụi con có một đám cưới trọn vẹn. Cảm ơn ông bà, cô dì, chú bác, cậu mợ, anh chị, tất cả mọi người đã đến chung vui chúc phúc cho tụi con. Hôm nay là ngày vui của hai cháu, xin chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Hôm nay là ngày hạnh phúc trăm năm của hai cháu, chúc cho hai cháu trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Cũng muốn nói vợ là bớt chút gì đó ngang bướng một chút và yêu thương chồng nhiều hơn.
4 năm quen nhau, trong cái thời gian mà quen ảnh, em cảm nhận được là ảnh thương em, ảnh chiều chuộng em, chăm sóc em, lo cho em từng chút một. Công lao lớn nhất đó là những người sinh thành dưỡng dục dựng vợ gả chồng ngày hôm nay. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời đại diện họ nhà trai, song thân của chú rể, chủ hôn bữa tiệc hôm nay. Xin được trân trọng kính mời ông Trương Văn Vinh và bà Chu Thị Nở. Về phía đại diện họ nhà gái, chúng tôi xin được hân hoan vui mừng chào đón song thân của cô dâu, ông Vũ Phước và bà Trần Thị Thanh, đại diện cho họ nhà gái. Anh ơi, anh cứ mãi yêu thương em như vậy, có thể nhiều hơn nữa chứ đừng có vơi đi nhá. Những lần mà em khóc ấy, anh đừng có im lặng. Anh chỉ cần là ôm em một cái rồi anh nói là anh biết lỗi rồi, là em không có giận nữa đâu.